Xin chào các bạn đã quay trở lại với Xin chào cà phê. Mùa hè đến rồi, không khí nóng bức, oi ả là các bạn khá là khó chịu đúng không ạ? Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn một món cà phê hay nó cũng được coi là một món cocktail cà phê. Nó có tên gọi là Espresso Summer, tức là dịch tiếng Việt có nghĩa là espresso mùa hè. Espresso mùa hè, cái tên nghe cũng khá là hay ấy. Tuy nhiên là mình nghĩ là có một số bạn sẽ không có máy espresso tại nhà, vì thế chúng ta có thể thay espresso bằng cà phê cold brew concentrate. Các bạn có thể xem làm sao để pha được cold brew concentrate ở những cái video trước của mình. Và chúng mình sẽ cùng bắt đầu pha chế món espresso summer. Mình sẽ nếm thử và cho các bạn biết cảm giác của mình nhé. Mình phải thêm một miếng nữa. Cảm giác đầu tiên là mát, sảng khoái và rất là sướng. Cảm giác thứ hai là vị cà phê rất là đậm đà, tuy nhiên thì sẽ không bị gắt bởi vì mình pha cold brew. Tiếp theo là vị thơm, vị rất là thơm của cam, rất là thơm. Cho mình cam vào đây. Cam rất thơm và tươi, tuyệt vời cho mùa hè. Vị rượu gin rất là vừa phải, không quá nặng. Mình nghĩ đây là một cái đồ uống rất là tuyệt vời, rất là phù hợp cho một cái mùa hè, cho một cái ngày hè nóng bức như thế này. Cảm ơn các bạn và hẹn các bạn ở những clip lần sau, những công thức cà phê mới. Đừng quên like, share and comment bên dưới nhé.